Bây giờ mình bỏ qua một bên, bây giờ mình đi trần bắp cải. Mình trần bắp cải. Mình vớt ra. Trong vòng 7 đến 10 phút, được 10 phút rồi. Áp sang một cái khác. Mình đổ vào. Bột năng. Bây giờ mình đổ cái nước sốt vào. Gừng với lại muối. Mình luộc cánh gà lên 1 phút thôi, mình vớt ra để nguội này.
rớt ra. Một muỗng nước mắm, đường, bột ngọt, nước nọc 2 thìa, tương ớt, hành tây, cái chén nước sốt này. Cho cánh gà vào, ớt này là ớt không cay. Rồi phải tắt bếp. Mộc nhĩ, giò sống, hành tím, tỏi băm, hạt nêm, đường, bột ngọt, muối, một chút tiêu xay, đậu hành, mình đổ nước dùng heo vào, nước hầm xương mình đổ vào. Bây giờ mình đun sôi lên. Muối, bột ngọt,
con mời ba ăn cơm. Mời ba ăn cơm. Đi ăn cơm đi. Con mời ba mẹ ăn cơm. Con mời ba mẹ ăn cơm. Em mời chị ăn cơm. Đây cái cánh gà chiên nước mắm này, Cái này chị ăn. bắp cải nhồi nhồi tôm. Cải nhồi tôm. Con ăn này hả nhá. Thử cho cục Đây. Nha. Mày lấy cái này. Cảm ơn ba. này của ba. Ngon không ba? Không cay. Ngon. Ngon cực luôn, em ăn thử. Không cay, mẹ không làm cay đâu con. Thử ơi. Em thử đi. Cái đấy là hạt Mè. mè. Ngon. Đưa mẹ cắt cho. Thả xuống. Đây. Không biết. À. Thế sao ạ? Nãy giờ không lấy được quá. Lấy gì? Lấy hạt ngoài á. Cái mè con. Dính vô trong cái kiến này không lấy. Hỏi em. Sắp sắp thi giữa kỳ 2 rồi nha. Ăn cho nhiều và lấy sức mình học. Ủa, tự nhiên con mới cắt cái này cái Con gái. rớt luôn. Ủa mày ngồi. Ủa, con mới cắt cái này cái rớt nguyên. Ủa? Đó không phải thịt đâu em, cái đó là tôm. Ráng mà học hành. Ngon. Số 1. Mẹ làm nhanh nó với. Mẹ làm là để bồi bổ cho con sắp thi rồi đó. Tại. Mẹ là number one. Mẹ cảm ơn con gái nha. Ăn nhiều vào. Ăn nhiều vào để học. Để sức tí sắp quá. Con chị là sắp Này thịt gà. Con sắp kêu thi là còn 3 tuần nữa. 3 tuần nữa thi giữa kỳ 2 đúng không? Giữa kỳ 2 là ngồi trong lớp à? Đó đây. Hỏi ăn cánh gà con. Con đang thắc mắc sao mẹ đặt tên con là Thỏ. Em sốc à? Vì mẹ ngày xưa là con làm nhút nhát như con thỏ, ăn cũng rón rén như con thỏ nên là mẹ đặt con tên là Thỏ. Còn em nó ăn nhanh hơn con thì mẹ đặt là Sóc, nhút nhát như một con thỏ. Đúng nghĩa. Thế mà bây giờ đâu nhút nhát đâu con. Ôi mẹ, đằng kia giống cầu bóng rồi. Cái lạnh á. Nhưng mà đẹp không? Mà trời lạnh lắm. Đầu tiên em mới thấy. Lần này em ăn cái này. Đưa mẹ cắt cái cánh gà cho. Anh ăn này. Ôi, mình đi ăn nó kiểu này luôn mẹ. Cái gì? Mẹ nhìn miệng con này ba. Lần đầu tiên em được ăn luôn. Cánh gà chiên nước mắm. Rất mềm, rất là ngon.
ngồi ghế cháu. Cháu. Con thấp để cho con ghế cao. Nè. Ba nghĩ mặt lên là cao hơn em một xíu. Ba cao nè. Nhưng mà chưa. Em đâu phải là đặt bài luôn. Ba ngồi cái ghế thấp nhất đấy mà ba vẫn cao hơn em. Tại vì ba cao nhất nhà mà. Nhưng mà ba đắp thêm cho nó cao vô có được mà. Ở đây mà cái người cài vậy. Trời ơi, em còn thấp hơn ba ba không như vậy, còn thấp như ba. Con ăn đi. Rau đó là rau gì em nhỉ? Rau rau sống, rau xà lách á. Không tuyệt vời. Sao vậy? Ăn những này. Khanh khổ qua nó không đắng, mẹ mua cái khanh khổ qua này không đắng thôi, một cái thêm một chút xíu thôi. Ăn đi nó mới mát. Cái cổ hơi ngọt ngọt nhưng mà sao cái lửa đắng vậy? Tại vì biết sao không? Mình ăn cái này hơi ngâm ngâm đắng á, nhưng mà trong cái cuống họng của mình á, cái hậu á, là rất chi là ngọt. Nhưng mà có một loại đắng nữa mà mẹ không dám mua cái đấy, sợ các con ăn không được. Đắng nhất nha. Nhưng mà cái ngọt. Nó ngọt đúng không? Nhiều chút. Hỏi gấp lên nhiều chút. Con ấy thìa đi. Năm mới vô chỗ cổ mình tưởng nó hơi đắng. Nó hơi thôi nhưng mà nó không phải đắng lắm đúng không? Hơi đắng. Đâu rồi mới ăn lại nó đắng lắm. Ăn luôn. Tập luôn.